nhìn đây, nhà này em bé nha. Ồ, cái này em bé cục cưng nè. Cái này em bé nè cả nhà ơi. Trời ơi, cả nhà thấy cưng không? Ẩm, ẩm như là ẩm em bé vậy cả nhà. Đó, dịu không? Cưng nè, y như em bé. Em bé cưng cưng cưng, có ai yêu em bé không? Cái gì gặm gặm tay tôi nè, cầu nó gặm tay tôi nè, gặm tay tôi hả? Nó cắn đau, tụi nhỏ này nó cắn cho nhau ơi, nó cắn nữa. Ui da, đau tôi nha, ôi trời, nó cắn quá, đau nha, dữ à. Đó, nó cắn đó, thấy không? Thấy không? Em dữ lắm nha. Ai nói em thiền đâu. Đó, cạp tay tôi á, cạp tay tôi á. Đó, thấy không? Đó. Ai nói em thiền đâu, trời ơi, nó cắn tay tôi. Ui da, trời ơi, đau, đau, đau. Trời ơi, đau. Đau chưa? Trời ơi, ai nói em thiền đâu, em đang cạp tay nè. Ui, em quỷ lắm. Không, em quỷ lắm à. Em quỷ lắm à. Sao? Cạp tay tôi. Cạp tay tôi nè. Đó, đó, đó. Đang cạp đó. Đang nha. Đau nha. Ui, gặm tay tôi hả? Sao? Em gặm tay. Trời ơi, cạp tay luôn. Ui, em dữ lắm đó, ông bà cô chú ơi. Em không có hiền đâu. Nó ẩm em mà em cặp cặp cái tay này nè, cắn đi. Đó, em ngứa răng hay sao? Em ngứa răng hả? Em ngứa răng hả? Nó mặt kìa, cái mặt hiền mà cặp cặp rồi. Trời ơi, đó, cái miệng đó, cặp cái tay tôi đó. Nó cặp tay tôi nha. Nó cặp tay tôi nha. Cái miệng xinh xinh mà cặp cái gì? Cái miệng xinh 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 mà cái miệng mà, cái miệng mà. Đó, cạp nó. Dữ hả? Dữ hả? Em dữ hả? Thấy không? Em kêu gì? Em kêu gì á? Đó, con nhà thấy không? Con nhà thấy em không? Đó, em cạp đó. Có em hiền đâu. Cưng cưng mà, có cưng cưng em mà. Cưng cưng em mà. Đó, bà cô chú không? Bà cô chú có thấy con dễ thương không? Nựng con riết mà muốn mòn răng luôn á, nựng con mà giết cho cái răng nó mòn luôn á. Yêu em quá mà, yêu em quá mà, yêu em quá mà. Dễ thương quá ơi. Dọn chuồng đi, dọn chuồng đi. Yêu lắm, yêu lắm, yêu em lắm, yêu lắm, yêu em lắm đó, út cưng đó, em là út cưng đó, thấy không? Ông bà của chúng thấy không? Thấy em là út cưng không? Em là út cưng đó, thương em lắm, thương quá. Chuông em có em không? Em mua rau. Rau xả lát nè. Nè, ăn đi. Nè. Ăn không? Ăn không? Nè. Đó, khoái lắm, khoái xả lát lắm. Cưng mà.